chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Quý vị thân mến, có thể nói rằng yêu nhau đã khó, giữ nhau càng khó hơn. Mà làm sao để mà có thể hạnh phúc trong tình yêu thì chắc chắn là các bạn sẽ phải theo dõi chương trình Giải Mã Tình Yêu. Bởi vì ở đây chúng tôi có rất là nhiều những cái câu chuyện đến từ chính cô gái xinh đẹp của chúng ta. Họ đến từ nhiều lĩnh vực khác nhau và những câu chuyện của họ chắc chắn sẽ giúp chúng ta có thêm kinh nghiệm trong tình yêu. Một tràng pháo tay cho họ. Còn bên đây là hai chàng trai rất là quen thuộc, đó chính là G.A. Nguyễn và V-Max. Và vị khách mời ngày hôm nay có thể nói là một người mà cá nhân Quang Bảo rất là ngưỡng mộ từ những ngày đầu tiên mà Bảo vào nghề, bởi vẻ hào hoa phong nhã của anh, tính chất bụi bặm của anh. Một tràng pháo tay để cùng chào đón soái ca Hoàng Phi. Giới thiệu gì mà ngại quá vậy, không dám ra luôn á. Ok, xin chào tất cả mọi người. Hello. Hello. Xin chào. Tôi thích ngồi bên đây hơn nha, bên đây có vẻ vui vẻ hơn. Đó, nhưng mà ngày hôm nay đến đây là chúng ta sẽ chia sẻ rất nhiều những cái đề tài liên quan tình yêu. Phi đã sẵn sàng chưa ạ? Tình yêu. Ok, sẵn sàng. Sẵn sàng rồi, xin mời Phi về chỗ ạ. Ngày hôm nay có thể nói là một cái sự khá là trùng hợp giữa khách mời của chúng ta và chủ đề tài chính. Về chủ đề chính. Đó, là bởi vì nhìn rất là hào hoa, rất bụi bặm đúng không? Thì thường mà những người như vậy thì người ta nói là đào hoa. Mà bên cạnh đào hoa thì còn có cái sự lăng nhăng nữa. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu ranh giới giữa đào hoa và lăng nhăng là như thế nào. Anh Phi sẵn sàng chưa ạ? Sẵn sàng. Ok, ta sẽ cùng đến với câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay. Câu chuyện đầu tiên đó chính là nhiều người thích lấp lửng không dám chối từ. Đây là câu chuyện của ai? Xin mời. Nhã quá nè, phải không? Nhã nè, chớp chớp mắt quá nè. Thái độ là phải cũng vậy. Thường á là con gái tụi mình đó là yêu bằng tai đúng không? Thường thì con trai mà nói chuyện ngọt ngào và có hành động ga lăng là mình bị đổ liền luôn. Thì cái người bạn này là một người bạn của Nhã thôi. Thì là bạn đồng nghiệp thôi chứ không có phải là người yêu nhau, nhưng mà Nhã thì thấy những cái câu chuyện xung quanh bạn ấy. Đấy, nên thì thế bạn ấy Bạn ấy thì tại vì công việc của bạn Nhã, đầu tiên phải nói về ngoại hình. Bạn cao ráo, đẹp trai thì đối với Nhã thì cũng tầm 7 điểm thôi, nhưng mà đối với những bạn nữ khác thì tầm là 90 điểm lận. Thì đó, xong mà nói chuyện là hiểu tâm lý con gái nữa. Mà bị một cái á, là bởi vì hiểu tâm lý con gái quá nên gặp ai cũng ga lăng, cũng chăm sóc, cũng dễ thương, cũng nice hết á. Cho nên là mấy bạn nữ thì thường á là sẽ dễ bị mũi lòng, cái xong nghĩ là anh thích mình đó nha. Anh thích mình cái xong rồi đem lòng thích lại bạn đó, xong rồi nhiều bạn là tặng quà rồi làm đủ thứ hết á. Nhưng mà bạn này thì bạn đâu có thương lại đâu. Nhưng mà bạn bị một cái là khi mà mấy cô bắt đầu tỏ vẻ là thích mình rồi á là đâu dám từ chối đâu, vẫn cứ nai nai như vậy với mọi người. Nhận hết luôn. Nhận hết là nhận hết luôn. Không, nhưng mà bây giờ mình phải phân tích coi là cái nhận này là nhận như thế nào. Nhận là coi như là người yêu hết, là bắt cá nhiều tay, hay là cái chuyện mà cứ là không, người ta lấp lửng thôi mà không có gì hết. Đúng rồi, người ta cứ lấp lửng như vậy mới là kỳ á, mới là khó. Không trả lời dứt khoát. Đúng rồi. Mối quan hệ mập mờ. Mà cứ để cái thính nó nằm đó hoài. Đối với mọi người thì mọi người nghe thì nghĩ cái đó chàng trai đó là hào hoa hay là lăng nhăng. Bên đó 4 ông này là đều vậy Đúng luôn. rồi. Tôi nghĩ cái chuyện này không phải là đào hoa hay lăng nhăng gì hết. Đúng. Đó chỉ là nice. Đó chỉ là lòng tốt của một người con trai dành cho những bạn nữ xung quanh. Đó là trách nhiệm của một người đàn ông. Khi họ gặp một người con gái thì cái việc là không cần biết là họ có thích hay không, hay là đẹp xấu gì không quan trọng, nhưng khi mà đã là một người con trai thì cái việc mà giúp đỡ các bạn nữ đó là điều bắt buộc ở bất kỳ thời nào, bất kỳ lúc nào. Đồng ý. Tôi nghĩ là cái chuyện này là do các bạn gái ngộ nhận. Đúng rồi. Ngộ nhận cái tình cảm mà các bạn nam dành cho và nghĩ là quý mến, ok đó, đồng ý, nhưng mà không thể nào đổ lỗi cho chúng tôi được. Đúng, chính xác. Và các bạn có giận chúng tôi thì chúng tôi sẽ vẫn lo lắng tiếp cho các bạn gái khác thôi. Đó là trách nhiệm của chúng tôi. Không, cái này em rất là đồng ý anh Hoàng Phi. Tại vì em thấy rất là nhiều trường hợp rồi. Đó là một phần là do con gái ngộ nhận. Cứ khi mà bên kia đối xử tốt với mình tí xíu, quan tâm tí xíu là các bạn lại nghĩ rằng là đó là bên đó người thích mình. Xong rồi sau đó là những cái cô gái đó đi bày tỏ cái tình cảm của mình với chàng trai kia, và cuối cùng chàng trai kia thì là kiểu rất là nice, mà cái lời từ chối người ta cũng không có nỡ từ chối. Thì tự dưng các bạn nữ đó làm khổ bản thân mình, và cái trường hợp này em thấy rất là nhiều. Không, ngộ nhận có nghĩa là từ cái lúc mà bạn tốt với bạn nữ đó, xong cái bạn nữ đó nghĩ là bạn thích người ta thì tới đó thì Miko chấp nhận. Nhưng mà tới cái giai đoạn người ta đã tỏ tình với bạn mà bạn không nói là từ chối, không nói yes hay nói no thì có nghĩa là bạn lăng nhăng rồi. Vậy thì bây giờ Phi cho Trinh một cái mức nào là lúc đó bạn sẽ nói với người bạn gái đó là mình không có tình cảm gì với bạn hết. Mức nào sẽ nói câu đó, hay là tới chết cũng không nói ra. Câu chuyện đang đẩy về phía cá nhân rồi nha em. Không, nhưng mà cái này là mình phải nói rõ là coi như là bây giờ bạn nữ đó
đôi khi có những bạn nữ kia nè, bây giờ anh nói đi, bây giờ anh nếu mà thích em thì mình tiến tới, còn nếu mà không thích em thôi mình không là gì hết với nhau, không là bạn với nhau. Mà trong khi đó bạn nam kiểu là người ta đâu có nghĩ gì đâu, thì người ta đang là bạn bè đồng nghiệp, ta tốt với nhau, người ta muốn làm bạn tiếp, thì không lẽ bây giờ nó thôi mình đừng làm bạn nữa. Sao anh bảo Tại binh vì cho người đó phù vậy? hợp- Không, là tính cách của con trai. Đúng rồi, Đâu hiểu binh rồi. bạn của chị Nhã vậy? Không, tại vì anh nghĩ là anh có báo đầu qua cho nên là anh nghĩ là Thôi anh để phải. Phi trả lời câu hỏi của Trinh À. đi. Ừ. Tôi gợi cho bạn rồi đó, bạn Vẫn tới tôi hả? Gửi cho bạn cho Không nên bỏ bạn. tự nhiên bữa nay không có đoàn kết quá vậy. Sao bên đó anh tránh né anh Trình quá vậy? Tới lúc nào bạn sẽ say no với một cô gái? Nếu như mà Phi gặp trường hợp đó khó quá, không nghĩ được, tại trước giờ chưa bao giờ gặp cái chuyện đó. Từ chối hay chấp nhận Ủa lộn, nói là Trai kỳ của hết mình trơn, nhưng lúc đó mà- bạn gái chưa? Kìa, Cái đi đó- mắt cái đó- kìa. cái đó không phải Em nghĩ là đơn giản, Bị mà mắc nếu như trả mà có lời tình cảm đi. thì mình say yes, còn không có tình cảm thì mình say no, chứ tại sao lại phải lập lời nhỉ? Khi mà mình không có Bị tình mắt cảm với lập một lời người. vậy không? Bắn rap hả? Rồi chết rồi. Bị mắt lập lời cho cái trường hợp vậy đó bây giờ đoàn kết rồi chứ. Bi mắt nghe. Cái gì? Nói đi, Bị Bi mắt mắt nghe. lập Thì lời Bi Mắt vậy trả không? lời đi, Bi Mắt trả lời đi. Tới lúc nào bạn sẽ từ chối tình cảm của một cô gái? Thì tới khi nào mà mình cảm người ta, thí dụ mà bạn nữ đó ép mình vô chân tường đi mà Em mình là không người có lăng nhăng Bi. Em nói như vậy là chứng tỏ em là người lăng nhăng Bi. Dạ, thì nói chung là bây giờ Bi cũng bị khó trả lời luôn. Thôi từ từ. Thế là khó từ Mới là câu chối. chuyện đầu tiên thôi, mình vẫn chưa có xác định được. Nhưng mà bây giờ riêng câu chuyện đó thì các bạn nữ thấy là lăng nhăng hay là đào hoa? Đào hoa. Đào hoa. Không rõ Ai ràng. ai gọi đào hoa giơ tay? Ai gọi lăng nhăng giơ tay? Nhã nói rồi, khúc đầu là đào hoa, khúc sau là lan nhăng. Có một mình bạn luôn á. Cô gái Bạn nhìn tự tự chơi chơi luôn giơ á. tay một mình kìa. Mình Còn luôn những á. người còn lại là phân vân. Rồi phân vân, tại vì chưa biết câu chuyện cụ thể như thế nào đâu. Ok thôi, tìm hiểu thêm và phân định. Với mỗi người hâm mộ đều là người yêu. Rồi câu chuyện này của ai? Rồi, xin mời cảm quá, cái này Đàm Phương Linh. Thì em kể đi. Đấy, anh bảo muốn đi sâu hơn thì em lại có một câu chuyện đi sâu hơn, rõ ràng hơn. Đó là bạn là một người rất là đào hoa. Vì tính cách Em khẳng định đào hoa từ đầu luôn đúng không? Đúng rồi, tại Rồi. vì cái cách giao tiếp rồi cái việc ga lăng rồi tốt và biết nói chuyện rất là được ý mọi người thì tất nhiên là sẽ nhận được rất là nhiều sự yêu thích từ con gái. Và bởi vì mình còn thêm một cái vẻ ngoài cũng ổn nữa, như anh Bảo vậy đó chị. Đúng rồi, một người giống anh Bảo, một người giống như anh Bảo. Giải mã tình yêu cùng Bảo và những người Thì rất hay nhận được những cái tin nhắn làm quen từ các bạn nữ từ Facebook, hoặc là xin do học trong trường nên nhiều khi là xin số điện thoại để làm quen qua tin nhắn, điện thoại cũng có nữa. Đó thì ở đây là bạn ấy đều đẩy lên. Chẳng hạn như ta giờ làm quen thì mình ok, chỉ chào hỏi rồi hỏi han ok khỏe rồi bye các kiểu thôi, vậy không vậy. Ngày nào cũng sẽ nhắn tin và dần dần đẩy lên, nó qua mức bạn bè luôn. Mà cái chuyện đó lại với rất nhiều cô gái cùng một lúc. Sao bạn ấy Mà đây nhận- là bạn người của em, người cũ của em hả? Đúng rồi, thì coi như là đối với những cái bạn gái đó thì bạn ấy đều là bạn trai của người ta. Và các cô gái đó đều là bạn gái của người ta, chỉ là các bạn gái kia không quen biết nhau thôi. hơi kỳ. Tại vì những cái mối những cái mối quan hệ thả thính đó thì bạn ấy đều đẩy lên mức là người ta cảm thấy là người ta là bạn gái rồi. Nhưng Đó, mà thế nào có như gặp Linh nhau. nói là đẩy. Nói chuyện, và khi mà em bắt gặp được một tin nhắn thì em thử coi một tin nhắn thôi. Tại vì em là người rất là thẳng thắn, em cảm thấy là có vấn đề rồi. Thì khi mà ngồi trực tiếp với nhau như vậy em nói là em mượn điện thoại. Cái này quán. Cái này là tim bánh tô. Em có một chuyện cần muốn nói và cần muốn xem xét. Thì em cầm điện thoại ra, em chọn đại một người em cảm thấy không, có linh tính của em hay lắm, em chọn người nào là đúng người đó. Lúc này là chít các bình kiểu. thường là các bạn nam sẽ là tim đập. Thôi là không phải chuyện của tụi tôi mà tụi tôi vẫn đang sợ. Nhưng mà đây là em làm trước mặt mà, đúng không? Rất là thẳng thắn với nhau. Để giải quyết vấn đề đó anh Bảo. Đó. Thì Sao anh nữa vậy? em thấy bạn em giống anh. Cho nên đó hả là ở trọng thì thấy là anh ơi em nhớ anh. Đạn hay gì? Tối nay mình có thể hẹn nhau đi chơi không? Thì ở đây là cái người, do cái cách người này nói chuyện là cũng rất là ok em, thế tối nay muốn đi đâu? Chỉ cần đến đó thôi, đang quen bạn gái mà còn một nùi những thứ bạn gái khác nữa. Vậy là lăng nhăng. Đấy. Vậy là lăng nhăng. Xác nhận Thì đó với em là từ đào hoa mà do mình chủ động và cái mức độ chung thủy của mình không đủ thì nó sẽ dẫn đến lăng nhăng. Thì đối với em như vậy là lăng nhăng. Vậy thì mình phải hỏi Giải quyết sâu người đàn hơn ông. một tí
thế nào là cái chuyện là có mối quan hệ nhắn tin này nọ trên mức tình cảm? Thì nhắn tin ví dụ hỏi han cả ngày và gần như là thời gian rảnh ra một cái là nhắn với họ luôn. Là em nghĩ là bắt đầu có tình cảm rồi đấy. Dành quá nhiều thời gian. Dành quá nhiều thời gian Mà cho cho một người đối không phương. phải là người yêu mình. Trinh nghĩ mấy cái này là quý đàn ông quá rành, sẽ rất là rành một người phụ nữ khi nào có thích mình hay không. Tại vì khi mình nhắn tin với người ta, thấy mình hỏi rồi người ta trả lời, sau đó người ta cũng im im hoặc là có vẻ không hào hứng nói chuyện với mình lắm, thì mình biết ngay là cái cô bé này không có gì với mình. Còn cách nói chuyện như thế nào để thấy là cũng có cái gì đó nên mới dành thời gian ra để nói chuyện như vậy, nhiêu đó là không được rồi. Thật ra mình nghĩ là tại vì ngày xưa mình đi học á, mà những cái lúc đó là mấy bạn nam thường hay bảo là thật ra là lịch sự thôi, người ta nhắn mình nhắn lại thôi, mấy bạn mình sẽ nice, lấy nhưng mà lý thực do ra là như vậy. Mình hơi nice thật quá ra là đúng không? mình nice thôi. Không bỏ thời gian ra nhắn tin với bạn gái nè. Có mà. Hay là trở lại mình nói là đàn ông vì lúc tham đấy lam mình là rảnh vì quá thế nên đấy. không có ai để nói chuyện. Thật sự đàn ông rất là tham lam. Ai mở điện thoại rung không? Hai bạn bên đây đang rung, xin lỗi. Bình tĩnh lại, chúng ta đang binh vực. Thực ra là tôi đang định tìm cách để binh vực cho cánh mày râu. Nhưng mà trong cái lúc ngồi chờ đợi thì tôi có rút một cuốn sách. Tôi nghĩ là một cái điềm báo. Cuốn sách có tên là Tôi là một con lừa. Cái quyển này mình đọc rồi. Và tôi quyết định là ok, tôi sẽ không ngụy biện gì nữa hết. Nếu mà đã có một cái mối quan hệ với một cái người bạn gái rồi, mà chúng ta nhắn tin nhiều cho các bạn nữ khác theo kiểu là lấp lửng, nó không rõ ràng gì hết, nhưng mà nhắn tin rất nhiều để có thể giữ cái mối quan hệ nó ở mức trung bình và có thể tiến lên cao hơn, thì Phi nghĩ đó là lăng nhăng. Bởi vì khi mà chúng ta nhắn tin với một người bạn để hỏi thăm, để đi chơi, để nói chuyện, để tìm cái niềm vui trong cái cuộc sống, nó sẽ khác với cái cách mà chúng ta tìm một cái người để yêu và có tình cảm. Phi nghĩ chắc chắn điều đó là lăng nhăng. Còn biết hai em thì sao? Thôi thì cứ nghe một người ý kiến trước đi, từ từ mình còn nhiều trường hợp mình không thích lắm. Khoan cho hỏi cái Phi có bao giờ làm như vậy với các bạn nữ là fan của mình không? Thật ra Phi không có fan cho nên Phi không biết làm chuyện đó làm sao luôn á. Bạn bè xung quanh á. Đôi khi vẫn có những bạn nữ ok mình gặp và mình cảm thấy là mình thích họ, không phải là thích cái chuyện yêu đương, nhưng mà mình thích nhìn họ, mình thích cái cách họ nói chuyện, cách họ giải quyết công việc, cái cách mà họ khẳng định mình trong cái cuộc sống. Họ quay qua họ nói chuyện, họ nhắn tin với Phi thì Phi trả lời chứ đúng không? Mình sẽ vẫn trả lời chứ, nếu không trả lời là một chuyện không đúng rồi đó. Cái này để tôi bên Phi, tôi biết Phi. Rồi. Trinh, hồi xưa á là biết Phi là đang Xúc xổ nhiều thứ. Mình cái gì không được thì mình gói lại nha Trinh. mình ngắn gọn thôi, mình ngắn gọn. Không, Phi là một cái trường hợp ngược lại, tại vì thời điểm đó Trinh không biết là Phi có bạn gái, nhưng mà thời điểm đó Trinh nhắn tin với Phi hoàn toàn là vì công việc. Nhưng mà thấy bạn này thậm chí trả lời với mình kiểu rất là rõ ràng và thẳng thừng là vậy thôi á, có nghĩa là thậm chí mấy bạn là con gái có hiểu không, mình đang nói chuyện với con trai mà thấy ủa mình đâu có nói gợi ý gì đâu mà làm gì mà rõ ràng dữ vậy, kiểu vậy. Thì cái sau đó tôi mới biết là bạn này đang có một mối quan hệ, nên tôi biết là Phi thì không có giống như Bảo đâu đó, tôi biết thế. Sống tốt để được mát lòng về sau. Thôi ok, tiếp tục. Có cùng lúc hai bạn gái. Wow, Ủa này thì... Ôi cái này chắc nhiều người cũng hiểu rồi đúng không? Cái này thì chưa biết câu chuyện của em như thế nào, mà kể đi. Gia Linh. Cái lúc đó thì em còn là ở dưới quê á, thì em với anh đó có thích nhau. Thì hai đứa cũng thích nhau vậy đó, thì bữa đó đi uống nước thì mới có một cái số điện thoại gọi. Nhưng mà rất kỳ nha, bình thường có số điện thoại thì mình có nghe thôi, đâu cần gì phải lấp lửng, nhưng mà có lưu số đàng hoàng. Cái lưu cái tên nó với cái tên nó với đường sau là một cái gì viết tắt đó. Xong rồi em không có dịch ra được cái từ đó. Cái em mới hỏi là ủa ai gọi anh vậy sao anh không nghe, cái xong em bảo là bạn, cái xong cái vậy thôi nghe đi, xong vẫn nghe alo lên. Có nghĩa là không có nói ra câu cứ vậy thôi nha, cúp máy. Xong cái em thấy là lạ quá, sao kiểu như kỳ quá. Cái sau này em mới dịch ra được cái từ viết tắt đó là từ tên của cô gái đó. Thì mà cái cô gái đó cũng biết là em với cái người đó đang quen luôn mà vẫn chấp nhận. Xong dạ đúng rồi, sau này em nghe nói thì cũng quen rất là nhiều người. Bản tính em nghĩ là chắc là khó dời lắm. Chúc anh hạnh phúc. Khó dời.
chúc anh hạnh phúc. Bây giờ hỏi nè, khi mà một người con gái gặp một người con trai, chắc chắn là người con gái cũng sẽ biết được rằng là con trai đó có bạn gái hay chưa. Thế thì tại sao vẫn có rất nhiều cô gái quyết định là tấn công bạn trai đó dù rằng biết rằng người ta có bạn gái rồi? Thì người ta kêu là đánh cái thằng nào mà có địch mới vui. Mới vui đó, với lại với nhau vô. Biết đâu bạn trai nó nói trời ơi, nó thích anh nữa chứ anh đâu thích nó. Kiểu vậy đó. No, em có gặp một cái trường hợp như thế này, có nghĩa là một người bạn của em nghĩa là có quen một cái anh bạn trai đấy. Thì anh bạn trai đấy thì lại có một cô người yêu rồi. Nhưng em nghĩ là khi mà bạn gái này biết rồi nhưng mà vẫn tiếp tục quyết định đến với bạn trai kia. Và em có hỏi lý do tại sao lại như thế, mà trong khi bạn trai kia cũng nói thẳng là có người yêu rồi. Bạn em mới nói một câu là đơn giản là tại vì một phần là ở người đàn ông nữa, họ cởi mở cái mối quan hệ đấy. Mặc dù bạn gái đấy biết đấy là một mối quan hệ không tên, một mối quan hệ không rõ ràng và mình chấp nhận là người đến sau. Nhưng mà khi bạn trai đấy nói bạn gái đấy là không đâu, không có gì đâu, anh với bạn kia đang gặp trục trặc ấy mà. Anh hiểu kiểu đấy không? Hiểu. Nghĩa là cái mối quan hệ của anh đang gặp trục trặc không tốt chút nào, cho nên là anh cần một người tâm sự. Đấy. Dẫn lối cho yêu chạy đó. Nè vai nè dựa đi anh. Đây là cái bài học mà từ 3.000 năm trước đã có rồi. Mọi người cũng cần phải biết rằng là cái chuyện này đàn ông nói như vậy thôi. Chắc chắn cái chuyện đó không có xảy ra đâu. Chị có đồng ý không? Đồng ý. Thứ nhất là cái câu chuyện mà một người đàn ông cho phép mình có hai người phụ nữ cùng lúc dành một thứ tình cảm như nhau và gọi cả hai cô là bạn gái cùng lúc thì chị thấy là chị không bao giờ chấp nhận được. Nó là còn hơn lăng nhăng nữa, nó có là phạm trù đạo đức á. Là tại vì lừa gạt cả hai cô gái mà lừa gạt phụ nữ là chuyện. Không, trong trường hợp của em chỉ lừa gạt một cô là em thôi. Cô kia cổ biết mà. Nhưng mà em có cảm thấy là người đó có lỗi với em không? Có. Vậy là lừa em gì nữa? Rất là lừa đảo. Đó thì tức là đó là cái phạm trù đạo đức thôi. Thì em nghĩ là chơi anh đứng đó hỏi bắn. cái chuyện đào hoa á, không có xấu. Theo em là đào hoa không có xấu. Ví dụ như cả 4 anh chàng trước mặt em bây giờ nha, em nói thật, đều có cái vẻ ngoài và sự hấp dẫn. Hào hoa phong nhã. Còn 3 anh thôi. Có một người đã né rồi. Xanh tách Nên là 4 gương mặt này mà nói đào hoa với em là chuyện rất là hợp lý. Các bạn có cơ sở và các bạn không thể nào nói các bạn xấu bởi vì cái tố chất của các bạn có được. Nhưng mà cái sự lăng nhăng, từ đào hoa đến lăng nhăng rất là dễ nếu mà cái người đàn ông họ không đủ bản lĩnh và họ không có đủ cái sự cam kết với một bạn gái của mình. Thì từ cái đào hoa thành lăng nhăng, mà thành lăng nhăng rồi thì là không có cách nào mà mình có thể bào chữa được nữa. Bởi vì mình đang làm tổn thương những người phụ nữ mà rõ ràng là họ đang rất yêu thương mình. Cho em nói cái nha, em thấy bây giờ nhiều người cứ nghĩ là mình có cái vẻ đào hoa, mình sẽ thu hút được nhiều người, mình quen được nhiều người, cái đó mới là cái giá trị của mình. Nhưng mà theo em thấy nha, nếu như một cái người nào mà đào hoa mà họ chung thủy cái người đó mới có giá trị, chứ không phải là mình quen được nhiều người. Mấy cô này tôi quen hết rồi, hay mấy anh này tôi quen hết rồi đó, tôi đào hoa lắm, tôi quen được nhiều người lắm. Vậy em thấy nó không hay bằng cái việc là mình đào hoa, mình đẹp mà mình không chỉ quen người đó thôi, mình chung thủy cái đó mới hay. Rồi, đúng mọi người. đó là ý kiến của bạn gái rồi, đồng ý. Lát tôi sẽ có câu hỏi. Mỗi lần giận nhau, anh lại hẹn hò một cô gái khác. Trời đất ơi. Rồi ôi ai mà dại khờ thế này. Misa đâu rồi biểu. Ôi Ly Kim Cương. Giết liền nè. Misa cho tắt thở liền. Sao mà em muốn Nào bắn ráp đi nào. như thế nào? Em cũng không biết là cái con đường tình duyên của em nó bị làm sao ấy. Chậm Em coi lại nha. Hình như người ta rất là thích làm những cái gì đấy tệ với em để cho em phải nhớ ra ấy. Dạ. Thì đấy, tức là nhận làm người yêu, thế là cái người đấy người ta cũng có nhan sắc và người ta cũng rất là đào hoa. Tức là người ta đào hoa không phải là vì người ta nice với tất cả các cô gái khác mà là người ta tệ với tất cả các cô gái khác. Vậy mà em vẫn chui vô. Không, nhưng mà tức là em là người mà được người đấy chấp nhận là người yêu của người ấy. Tức là được công khai. Còn tất cả những mối Có quan hệ danh hiệu, khác có danh hiệu phải không? có danh hiệu. Ok. Còn những người khác là không thể có danh hiệu. Danh hiệu đã lắm á mọi người. Phụ nữ thích status, thích title lắm, thích có địa vị, có chức danh lắm. Nhưng mà khi mà cứ mỗi lần giận nhau một cái là bạn ấy sẽ tìm cách để Option B phải không? tức là bạn ấy đã có rất nhiều option B rồi. Nhưng mà bạn ấy lại biết là em cũng chẳng quan tâm đến chuyện đấy ấy. Nhưng mà người đấy lại cứ muốn gây sự chú ý với em, cho nên mỗi lần cãi nhau cái là phải tìm một cái gì đấy, làm cái gì để mà con này phải tức điên lên. Nó phải điên lên. Một là sẽ đi chơi với một em nào khác, hoặc là nhắn tin
làm hoặc là up status lên thả thính để cho em nhìn thấy, để cho em phải điên lên, để cho em phải trực tiếp gọi điện lại cho người đấy thì người đấy mới chịu. Nhưng mà đôi khi là nó đi quá mức quy định, là không phải là chỉ là để gây chú ý với em thật nữa, mà là nó gây ảnh hưởng đến những cô gái khác. Tức là tự nhiên những cô gái khác bị thành những cái nạn nhân chỉ vì là người ấy muốn em chú ý tới, là tức là cái lúc mà giận nhau ấy thì thường sẽ không nói chuyện không, thì muốn em nói chuyện lại thì lại phải gây sự chú ý, mà lại không tìm một cái cách gì đấy nó thông minh hơn, là kiểu ví dụ như là chúng mình có thể nói chuyện với nhau thẳng thắn được không, mà lại tìm cái cách rất là buồn cười là đi chơi với cô khác hoặc là đi nói chuyện với cô khác để em nhìn thấy, để em phải tức điên lên, em phải là người nói chuyện trước đấy. Tức là rất là kỳ quặc. Đấy. Có khi nào là họ muốn không? Họ muốn như vậy luôn á chứ. Và có rất là nhiều trường hợp là bạn ấy cứ làm như thế mãi. Và có rất là nhiều những cô gái bị là nạn nhân đấy nhắn tin cho em thẳng luôn là em biết là anh ấy hôm qua anh ấy mới nhắn tin với em là anh ấy thích em, nhưng mà em biết là anh ấy đang yêu chị, và em đã từ chối luôn, tại vì em biết đấy là tức là anh ấy chỉ là đùa vui với em thôi. Đấy, còn có một số khác thì lại nhắn tin cho em bảo là chị ơi chị đừng yêu anh ấy nữa, anh ấy là một người không tốt. Khoan, nhưng mà từ từ nha. Trong câu chuyện này thì em có một cái câu chuyện y chang của Liz luôn, thì em kể luôn để mọi người cùng nói chung lần luôn ha. Thì em có người bạn trai cũ, cái người bạn trai cũ em hình mẫu nó hơi giống bạn của chị Nhã. Hơi giống nhiều, nó giống hơi bị nhiều. Dạ, nó giống hơi bị nhiều cái hình mẫu bạn chị Nhã, nên chị Nhã kể em cái cũng hết hồn, em cũng nhột nhột. Thì cái bạn đó em là cũng có một khoảng thời gian là quay lại với nhau là khoảng 2 năm. Thì nhưng mà cái chuyện tình cảm tụi em á, nó cứ on off liên tục. Cứ là quen nhau vài hôm xong thấy chia tay, xong cái hôm sau lại đi với nhau, xong rồi lại chia tay. Thì cứ mỗi lần mà chia tay như vậy á, thì bạn kia bạn lại có một người khác, có thể là hẹn hò người khác, Miswa, và thậm chí là qua đêm với người khác. anh có biết người đó không? Có hoặc không thôi. Trời. Có hoặc không thôi, để anh lên sẵn cái kế hoạch cho cái sự phản biện của mình. Có hoặc không thôi. Bây giờ em dùng quyền im lặng được không anh? Được. Em dùng quyền im lặng. Nếu vậy thì tới tụi anh cũng được quyền dùng quyền im lặng chứ. Mình thấy quá nhiều sự công kích rồi. Mình đang thấy rất nhiều sự công kích rồi. Rồi đó, cái câu chuyện đó là thì anh đó là đi hẹn hò với cô khác. Thậm chí là có chuyện qua đêm với người khác luôn. Thì em mới tức là em mới bắt đầu suy nghĩ là thực ra là ảnh cũng có cái quyền đó, bởi vì là người ta đẹp trai, người ta hào hoa, thì người ta có nhiều sự lựa chọn. Và cái chuyện mà người ta đi với người khác là cái lúc mà hai đứa trục trặc cãi nhau và chia tay. Cho nên em mới nghĩ ra một cái hướng rằng là em nghĩ là em bên ngoài em cũng có rất nhiều những cái người khác cũng chạy theo em, cũng trồng cây si với em rất là lâu rồi. Thì tại sao em nói là trong cái trường hợp như vậy thì tại sao mình lại phải buồn, mình phải suy nghĩ về cái người kia quá nhiều, khi người ta có sự lựa chọn khác, mình cũng có sự lựa chọn khác. Và nó dẫn đến cái chuyện là anh chia tay xong anh kia đi với cô khác, còn em bắt đầu hẹn hò. Em bắt đầu hẹn hò với người khác, và nó rơi vào một cái tình huống là có một lần như thế này. Em hẹn hò anh này cũng chỉ là nghĩ là vui thôi, gọi là hẹn hò cho qua cái cơn buồn lúc đó. Thì không ngờ là sau buổi hẹn đó em bị rung động và có tình cảm với anh kia. Thì xong rồi sau đó tụi em cũng nói chuyện qua lại với nhau một thời gian, và em mới biết được là anh kia cũng đã có người yêu rồi và cũng đang bị trục trặc. Wow, quá trời trục trặc, hay quá. Hoàng quá. Tiếp đi, nó ly kỳ quá à. Ly kỳ. Cuộc đời nó cứ là một cái thứ vòng tròn, nó quẩn quanh. Thật ra phải nói thế này, phụ nữ các bạn phải đồng ý một cái câu là bad boy and good, but good boy and fun. Tức là làm sao? Con trai ngoan á thì không có gì vui hết, mà tất cả mọi cái niềm vui trong cuộc đời của các bạn chỉ có thể do các bad boy đem lại thôi. Các bạn phải đồng ý cái chuyện đó. Nhưng mình phải thừa nhận một cái chuyện rằng là phụ nữ luôn luôn bị hấp dẫn bởi bad boy. Ủa sao bây giờ em không có cảm giác vậy ta? Hồi lúc trước em Hồi trước em có không? Có bao giờ trong đời em có cảm giác vậy không? Nhưng mà bây giờ vấn đề là bé chỉ mới 21 tuổi mà bé đã nhận ra điều đó rồi, là không hề thích con trai bad boy đúng không? Chị Nhã 27 cũng chưa nhận ra điều đó đâu em. Nói cho em nghe. Các bạn nào không? Em nói trước đi. Mày nói đi kìa. Em nói sao kìa. Tại lẽ phải phản mà biện một cách nhiệt tình chứ. Nói là giận hờn là bắt đầu tìm một cái mối quan hệ khác. Em có như thế không? Em thấy chuyện nó em không đồng ý với cái việc đó. Chắc tìm một bạn Có trai bạn khác. gái rồi thì Không, đang nói chia tay rồi. Đang là trong lúc giận hờn chia tay. Chia tay mà chưa on off á. Chia tay mà chưa dứt khoát. Lập lờ. hả?
Thôi, khó quá thôi anh Phi nói đi. Vậy là bởi có thể có thể. Nhưng mà em đã như vậy chưa? Ok, thật ra trong một cái cuốn sách được truyền lại với con trai thì cái chiêu đó là cái chiêu khủng khiếp nhất. Đó là tạo cho cái đối phương có cảm giác là luyến tiếc về mình, tiếc nuối về mình. Họ đến với một mối quan hệ khác, đôi khi là chỉ để cho người kia nhìn vào và ok, trời mới chia tay em mà anh đã quen được một người khác rồi hả? Rồi sẽ dẫn đến tiếc nuối, rồi suy nghĩ, rồi quyết định là có giữ lại mối quan hệ này hay không. Nhưng chiêu đó là một chiêu có sát thương rất cao, hiệu quả rất cao nhưng sát thương cũng rất cao. Chính xác. Nếu như bạn trai đó không ý thức được việc mình đang làm và hủy hoại đi cái mối quan hệ tốt nhất của mình, đó là một điều tôi nghĩ là sẽ có vài trường hợp vậy. Có khi mình tìm một cái mối quan hệ để chọc ghẹo bên kia thôi, nhưng mà lại phát sinh tình cảm. Điều đó là điều mà không nên xảy ra một chút xíu nào trong... Khó tránh. Đúng. Nhưng mà cũng đừng nên đổ hết lỗi cho con trai chúng tôi. Cuộc tranh luận vẫn sẽ tiếp tục khi mà nhiều câu chuyện hơn nữa được kể ra sau đây. Đớp thính bạn thân của bạn gái. Đớp thì Wow. Câu chuyện này là của ai đây? Bạn thân, bạn thân do bạn thân đó. Lỗi do người bạn thân. Đây, câu chuyện này của ai? Những cái mà ly kỳ kịch tính vậy thường hay của Misa đó. Sao nào có chuyện chứ? Thì đây là cái câu chuyện xảy ra của cái năm đầu tiên biết yêu, là năm 21 tuổi là lần đầu tiên có người yêu, xong rồi quen nhau 6 tháng. Thực sự là quen cái bạn người yêu kia là cực kỳ dễ thương luôn. Tức là chỉ có nắm tay thôi là đã thấy là mình bị tim đánh rơi rồi. Hay lắm Trinh. Những cái từ đó mới thể hiện được hết cái cảm xúc lúc đó Trinh. Tôi ủng hộ Trinh. Thì đó là em quen bạn đó, thì sau đó chia tay nhau. Sau 6 tháng chia tay nhau thì em có một cái người chị bạn cũng khá thân. Tức là hai chị em cũng tâm sự với nhau qua lại nhiều về cái chuyện tình cảm. Thì là em kể chuyện của em cho chị đó đúng nghe rồi. hả? Khi em chia tay bạn kia là em nói thật là không phải chỉ một mình chị đó biết, mà là cả một tập thể công ty đều biết. Là em khóc lên khóc xuống mà ai công ty em cũng biết hết, mà chị đó chắc chắn là không thể nào mà không biết được. Thì xong rồi sau đó một thời gian em với bạn kia quay lại với nhau. 2 tuần em bạn đó quay lại với nhau. Thì bạn đó có kể rằng là trong thời gian chia tay thì cái chị đó có nhắn tin rủ rê bạn này đi chơi. Có rủ rê đi chơi mà cái mức độ đi chơi thì nó Rất chơi. Ôi tính chất game chơi trong đó. đúng. Những cái cuộc đi chơi đó thì nó rất chơi. Cho nên là xong em nghe xong thì em mới cảm thấy rằng là bị sốc á. Đó là cú sốc đầu đời của em không nghĩ là một cái người bạn của mình bên cạnh mình cũng biết mình, cũng hiểu mình qua bao nhiêu năm rồi, công việc làm chung với nhau rồi, mà cuối cùng lại qua lại với lại bạn trai Ở cũ. đây 21 tuổi mới bị sốc kiểu đó thì cũng không quá lắm đâu. Đây là câu chuyện của Misa năm 21 tuổi, thế còn cô gái 21 tuổi Bích Trâm? Thì em thấy là nếu như mà chị Misa với lại anh đó chia tay á, mà được lâu rồi á, thì là cái chị kia không có lỗi. Còn nếu mà chia tay mà mới cỡ 1 tuần á, mà chị kia nhảy vô như vậy mà cũng là mối quan hệ đang quen biết với lại chị Misa, thì như vậy em thấy chị kia kỳ Chị sai bét rồi. sai. Chị kia sai. Còn cái anh kia thì em nghĩ là anh cũng phải biết ngại chứ. Nếu mà anh biết ngại thì anh sẽ không dám quen chị này. Mà nếu mà anh đã quen chị này thì chắc là anh với chị đó cũng kỳ luôn. Dù nếu nói tính ra mình chia tay rồi thì con trai có quyền chứ. Dạ không, ý là chia tay nhưng mà tại vì cùng một công ty với nhau á, mà tự nhiên mới ví dụ như có 1 tuần mà tự nhiên đi quen cái chị đó mà chị Misa cũng biết nữa thì rất là kỳ. Nó sai á, em thấy nó bị sai. Quen bao lâu thì được? Dạ chắc 1 tháng à. Khác gì tuần. Nhiều khi Tôi mối vẫn quan muốn nghe hệ ý kiến của các bạn nữ thôi. nhiều khi mối quan hệ 3-4 năm 1 tháng cũng chưa được. Không có thể nhiều khi mình xác định người đó là người cũ của bạn mình thì mình sẽ không bao giờ được đụng vào luôn. Không mà hay ha, có nghĩa là ở con trai thì cái chuyện mà quen một cái người bạn của một cái người con gái ví dụ ha, thì nó chỉ là tình yêu thôi. Ok, tôi không yêu cô gái này, tôi yêu cô gái khác, nhưng mà hồi nãy Phi nghe được từ phía các bạn nữ đó là có một cái luật bất thành văn, đó là bạn trai của bạn mình thì dù thế nào cũng không được chạm tới. Phi cảm thấy cái đó là một cái suy nghĩ cực kỳ thú vị. Không, nhưng mà bạn gái Không phải thú vị mà đấy là tại vì khi mà đã yêu chung thì không thể nào chơi được với nhau nữa. Đàn ông vị tha hơn, tại vì đàn ông có thể là giống như mình đang quen cô gái này mà tiên hai người kết thúc rồi thì mình có những người bạn mà người bạn mình có thể quen cô gái này, và thậm chí là Bảo có những cái người bạn như vậy, và cái cặp đôi đó tới bây giờ họ vẫn là vợ chồng với nhau, họ vẫn hạnh phúc bên nhau, Không, bình thường. Em nghĩ là không hợp với mình nhưng mà hợp với người kia thì vẫn chấp nhận được. Nhưng Đúng mà rồi. nếu như mà chỉ có là tùy Khó trường hợp nói lắm, nữa. khó nói lắm. Tùy trường hợp. Cho nên thôi mình qua trường hợp tiếp theo đi, trường hợp này đố quá.
wow. Cháu nuôi của các dì. Cháu nuôi trong ngoặc kép của các dì, các thím. Ngoặc kép luôn. Qua vậy? Câu chuyện thì có ai khó hiểu quá vậy? Chuyện của Trinh ngắn gọn thôi, tại vì thời điểm này nó mới nổi lên kiểu em gái mưa, nhưng mà thật ra cũng có dì mưa. Dì mưa là lớn lắm á. Cô Bảy mưa. Có hết. Coi như là Trinh nhớ Trinh với bạn đó ngồi trong quán cà phê thì lúc đó Trinh còn nhỏ lắm nên Trinh không có được đàng hoàng giống như Đàm Phương Linh là lục điện thoại của người ta trước mặt, mà là đợi cho người ta đi vào nhà vệ sinh xong mình mới cầm điện thoại lên, nên mà không biết là nãy giờ làm cái gì mà cầm điện thoại xuống. Thì trước đó người ta cũng đã nói là người ta là đi làm rồi nên người ta có những cái mối quan hệ mình nghe nó rất là professional. Mình nghe những phái nữ toàn là những chị, những cô, những bà, những thiếp. Nhưng mà mình mở tin nhắn ra mình coi thì đều là hẹn tối nay gặp nha anh, I love you. Rồi xong rồi đó thì tất cả những cái tên là gì, là thím dạ, đặt những cái tên như vậy thì Trinh biết vậy thì Trinh cũng hoảng hồn thôi, lúc đó Trinh còn nhỏ lắm, Trinh sợ lắm nên Trinh chia tay liền, chứ Trinh cũng không kịp tìm hiểu là những cái gì đó có thật là đáng tuổi gì mình hay không, hay là những người con gái mà đặt tên là dì Bảy, dì Tám thì mình không biết. Quay điện thoại mang qua cái bỏ luôn. Thân không bao giờ để lại chứ. Anh sẽ nói về trang cuối cuốn sách của anh. Vô anh. Thực ra nó làm tôi nhớ tới cái trang cuối cùng. Đó là khi mà những bạn trai mà đã quyết định làm như vậy thì họ sẽ có những cái phương án như: đầu tiên là không sử dụng điện thoại thông minh, nó sẽ làm cho kém thông minh hơn. Chỉ xài điện thoại lưu được chừng 30 tin nhắn là đẹp nhất để có thể tiện bề xóa vào cái thứ. Và thứ hai là khi những cái chuyện đó xảy ra thì thường mấy anh trai sẽ hay đặt tên cho những cái mối quan hệ đó là cô Ba, chú Sáu, Dì Bảy, chú Năm, kiểu nhấc máy lên và rất lịch sự. Dạ rồi, nó rất dễ để lấp liếm chuyện đó. Thì đó là một chiêu trong cái cuốn sách mà tôi nhận được từ quá khứ. Tôi cho ba chiêu anh. Gì? Tôi nói sách của anh mà. Sách của anh đang giữ rồi. Sách đó là sách gì? Sách được chân truyền đó. Okay. Nhưng mà đó gọi là lăng nhăng hay đào hoa? Lăng nhăng rồi. rõ ràng mà lăng nhăng. Có hẳn một list họ hàng luôn hả anh? Tôi nghĩ đào hoa với lăng nhăng nó khác nhau một chỗ vậy nè. Đào hoa là những cái mối quan hệ các bạn chủ động đến với người đó được gọi là đào hoa. Khi chúng tôi chủ động liên hệ với các bạn, chúng tôi lăng nhăng. Em không đồng ý. Sao? Đào hoa là nhiều cô gái mình thu hút được nhiều cô nhưng mà không có nhận lời. Mình vẫn có người yêu của mình vẫn tốt. Không, anh chưa nói tới chuyện nhận lời hay không? Nhưng mà anh nói vậy người ta hiểu lầm. Chẳng lẽ nhiều người thích mình xong mình cũng nhận lời thì mình vẫn là đào hoa? Không, có nhiều người thích mình là đã được gọi là đào hoa rồi. Đào hoa mình đã thấy bị động. Mình thích nhiều người khác, đó gọi là lăng nhăng. Ông cái đó em đồng ý. Thế con gái có đào hoa không? Có chứ. Lăng nhăng ở đây có con gái đó. hay đào hoa? Ở đây Ai sao Em nghĩ là tất cả các Ở đây bé đều đào hoa. Em nghĩ là cả ở đây ai cũng có ngoại hình rất là đẹp và cũng có cái gì đó rất là thu hút và duyên dáng, cho nên cái chuyện đào hoa ở đây Thì người ta mới làm nghệ thuật chứ. Đúng rồi, làm nghệ thuật. Làm nghệ thuật là đã là người đào hoa rồi, đã là có duyên với cả được nhiều người yêu thích rồi. Thế bây giờ mình phải hỏi ngược lại, nãy giờ thấy bên kia toàn bị tấn công không à? Vậy thì nếu mà con gái mà cũng bị xui đi là tự nhiên thu hút cũng được nhiều anh. Bị xui đi. Thì thí dụ như có những cái anh gọi là anh trai kết hợp trong công việc bình thường thôi. Cậu 7, cậu 8. Hoặc là hôm nay thí dụ chị đi quay gặp anh Phi chẳng hạn, về anh Phi nhắn tin hỏi thăm là ngày hôm nay Trinh ơi, Trinh có vui không? Thì không bao giờ một người bạn đồng nghiệp mà về nhà nhắn tin như vậy là không được rồi. Trinh có vui không? Ủa không, bình thường thôi chị. Em thấy bình thường mà. Vậy thì mình vẫn có thể mình trả lời cái tin nhắn là dạ ngày hôm nay em cảm thấy rất là vui khi anh biết anh Phi và mọi người. Thì thường là con gái sẽ trả lời đến như vậy thôi. Hoặc là ảnh nhắn tiếp thì mình lại trả lời tiếp, nhưng mà giữ cái mức chừng mực thôi. Thì em nghĩ là vẫn chấp nhận được. Em rút ra từ câu chuyện của em, tức là tại sao mà người đàn ông lại lăng nhăng. Thì đó là câu chuyện 3 người mà em vừa kể lúc nãy. Thì em mới thấy rằng là thứ nhất, lý do lớn nhất là đào hoa, là ai cũng có cái sự lựa chọn bên ngoài, người ta không có thiếu sự yêu thương, không có thiếu sự chăm sóc. Và cái thứ hai nữa là trong cái mối quan hệ giữa hai người đó, nó cho đi và nhận lại không đủ như là cả hai mong muốn. Thì thành ra khi mà có một cái điều gì đó tác động vào thì cả hai sẽ có cảm giác là muốn đi tìm một cái gì đó để lấp vào, để lấp không phải là cái mới mẻ mà là một cái gì đó để lấp vào cái khoảng trống mà mình đang cần. Ví dụ như mình hai người yêu nhau nhưng mà chàng trai kia hoặc là cô gái này lại rất là mong muốn rằng là bên kia tình cảm đối đáp lại với mình như vậy, nhưng mà thực tế thì đối phương không cho được tình cảm đó. Thì thành ra là nhờ vào cái đào hoa và cộng thêm cái đào hoa đó thì trong cái trường hợp như vậy nữa thì rất là dễ dàng đi tìm kiếm một cái người, một cái đối phương mới, một cái điều gì đó để bù lấp lại cho cái khoảng trống trong lòng mình. Các bạn nam, ngày hôm nay
thấy như thế nào về chủ đề ranh giới với đào hoa và lăng nhăng là sao? Quan An. Chúng tôi thật sự sợ. Quéo. Quý hết trơn. Quéo là sao? Bi Sao? Sao riêng lẹo lưỡi luôn người ta. Sợ Mình quá. thích đào hoa không? Đào hoa thì nhiều khi mình cũng phải thích chứ, nhưng mà về lăng nhăng thì chắc là không á. Không thích. rồi. Sao? Em cũng vậy thôi. Hai em còn nhỏ lắm. Anh lăng nhăng đúng không? Lăng nhăng đúng không? Bây giờ anh mới dở cái trang cuối cùng của cuốn sách khác nữa nè. Nói gì lạ hơn tụi em nha. Em Phi là nói đào hoa, là- lăng nhăng. Thật ra Phi tôi nói thấy là là- từ đầu khi bắt đầu chương trình thì đã có một cái gì đó sai ở đây. Đó là vấn đề về cái chữ đào hoa. Thực ra hoa thì không ai đào hết, đào nó dùng cho củ, những cái củ ở dưới đất, đúng không? Đó là một ngay cái từ nó đã sai rồi. Nhưng mà tôi sẽ bỏ qua vấn đề đó. Thật ra lăng nhăng, nói về cái chuyện lăng nhăng thì Phi là con trai. Thật ra chúng tôi không thích điều đó đâu, chúng tôi sẽ không thích điều đó. Nếu mà chúng tôi đặt cái trường hợp bạn nữ là chúng tôi cũng đi lăng nhăng, chúng tôi sẽ không thích. Và bản thân chúng tôi cũng không thích điều đó. Nhưng trong những cái thời khắc quan trọng, khi chúng tôi bị tổn thương, khi chúng tôi bị buồn bã vì những cái xích mích với các bạn, đó là lúc mà chúng tôi dễ lăng nhăng nhất. Bởi vì chúng tôi rất dễ bị tác động từ phía bên ngoài. Chúng ta không thể nào đổ hết cho các bạn con trai. Ok, cái bản năng của người con trai là yêu cái đẹp. Là yếu Chúng tôi đuối không hả? yêu gọi là bạn gái là vậy, nhưng mà chúng tôi gặp những người con gái đẹp chúng tôi vẫn rất nhìn chứ, nhìn từ trên xuống dưới, nhìn nhiều là khác. Đó là cái điều của con trai. Thì nếu như thương chúng tôi thì đừng ép chúng tôi phải lăng nhăng, mà hãy giúp lấy chúng tôi khi mà chúng tôi có cái biểu hiện đó xảy ra. Khi mà cái người yêu của các bạn có cái biểu hiện đó xảy ra thì các bạn hãy thật sự giúp đỡ họ để họ không xảy ra cái chuyện đó, chứ không thể nào đổ hết lỗi cho con trai được. Phi nghĩ như vậy, tại lúc đó là lúc con trai yếu nhất. Mà con trai mà đã yếu đuối rồi thì kể cả em gái mưa, chị gái nắng, Cô Tám Bảy. ngoại bão rồi tất cả mọi thứ chúng tôi sẽ rất dễ tiếp nhận cái chuyện đó trong cái lúc u buồn nhất. Thật ra Em nói nghĩ là tiếp cả con gái cũng vậy luôn á, cho nên là đừng có nghĩ là con trai là bắt buộc con gái phải hiểu về vấn đề đó. không nói Sách về con trai chỉ như đây, nhưng mà sách về con gái thì như đây. Bạn Và là có ý trắng thư không? viện. Bạn là ý trắng không? nói tiếp vấn đề của anh Phi là tại vì sao? Tại vì thật ra nếu mà xét về gọi là bản năng gốc của giống đực á thì là cái sự chinh phục, Chuyển sang giới tính rồi ạ. đúng không? Cái bản năng gốc của giống đực của tất cả các loài vật là sự chinh phục, và họ chả bao giờ thích yên ổn ở bất kỳ một nơi nào cả. Bất kỳ một cái cơ hội nào họ đều Thích đánh dấu khám lãnh thổ. phá, thích đi săn mồi, nó là bản năng rồi. Nhưng mà nói như vậy là những cái loài động vật họ bị thiếu đi cái tri giác thôi, chứ còn như con người chúng ta biết được đâu là giới hạn thì chúng ta phải biết được đâu là cái điểm dừng của mình. Trời cho chúng ta một cái chuyện đào hoa, cái chuyện đó không cãi được bởi vì nó thuộc về gen luôn, mình không tránh được cái chuyện đó. Nhưng mà lăng nhăng thì mình tránh được. Vậy thì quan trọng là cái gì? Bên cạnh cái sự chân thành trong tình yêu, mình cũng phải tỉnh táo trong tình yêu, và tỉnh táo luôn với cả những cái thính nó xung quanh mình, để mình biết được rằng đâu là người phụ nữ của đời mình và đâu là hạnh phúc của đời mình. Chúc cho các vị khách mời, chúc cho tất cả các chị em gái ở đây ai cũng sẽ luôn luôn có được cái niềm hạnh phúc, và chúc cho quý vị khán giả cũng sẽ tìm được hạnh phúc cho riêng mình quý vị nha. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc là 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7, và quý vị cũng thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Chúc quý vị sẽ có một đêm ngon giấc và sẽ luôn có những tình yêu thật đẹp quý vị nha. Xin chào và hẹn gặp lại.